Xin kính chào quý vị và các bạn. Tôi vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Phú Bài, tỉnh Thừa Thiên Huế. Và ngay phía sau tôi đây là dàn xe SUV crossover cỡ C mang tên là Ford Territory. Cách đây khoảng 2 năm thì tôi đã có dịp tới Đà Lạt để ra mắt xe Ford Territory lần đầu tiên xuất hiện tại thị trường Việt Nam. Thì ngày hôm nay chúng tôi sẽ có một cái trip với những chiếc xe Ford Territory và có cái phiên bản nâng cấp vừa mới ra mắt cách đây ít ngày thôi. Thì chúng tôi sẽ di chuyển theo cung đường là từ Huế đến Đà Nẵng và chúng tôi sẽ đi qua những cái cung đường khá là đẹp của miền Trung tại Việt Nam. Tuy nhiên cái thời tiết hiện tại tại Thừa Thiên Huế nó không gọi là ủng hộ cho lắm. Chúng tôi thời tiết khá là mưa và hiện nay thì chúng tôi đang ở trong một cái cơn bão gọi là cơn bão số 4 thì phải. Thì hy vọng là thời tiết sẽ ủng hộ và chúng tôi sẽ có những cái thước phim thật là đẹp gửi tới mọi người vào đây. Mọi người có thể đi theo một dọc xem là dàn xe của chúng tôi sẽ trải nghiệm là phiên bản Ford Territory gần như là tất cả các phiên bản đang bán ra tại thị trường Việt Nam. Và màu sắc ở đây thì cũng khá là đa dạng, trắng, đỏ. Đây là anh Hùng, một người gọi là đầu bếp, siêu đầu bếp. Tôi đã có dịp gặp anh Hùng và được anh ấy cho thưởng thức những món ăn rất tuyệt vời ở miền sa mạc Ninh Thuận. Ninh Thuận lâu lắm đó. rồi. Vâng, và chúng tôi chơi nhạc cùng nhau, chơi với một ban nhạc rock đến từ Tây Nguyên và tôi cũng vẫn còn trao đổi với anh vocal. Thì anh Hùng vừa xuống sân bay đúng không ạ? Vâng, em vừa mới xuống sân bay cách đây khoảng 5 phút. Vâng. Rất là hy vọng là trong chuyến này sẽ có nhiều món ăn ngon hơn để phục vụ mọi người. Vâng, cũng rất là xin lỗi khán giả và anh Hùng là tiếp đón anh thì tôi lại ăn mặc không được trang trọng cho lắm bởi vì là trong cơn bão lũ mà. Nhưng mà vì một cái hành trình chúng tôi hy vọng sẽ là suôn sẻ và thuận lợi giữa cơn bão như thế này và có một người đầu bếp quá nổi tiếng để đi cùng mà chúng tôi yên tâm là sẽ ấm bụng thì sẽ lái xe an toàn trên các cung đường. Cảm ơn anh Hùng, chúc anh và đoàn của chúng ta có một hành trình tuyệt vời. Cảm ơn anh. Rồi chúng tôi lại đi tiếp. Đấy, đây là những người bạn tôi, toàn những người nổi tiếng ở mảng xe cộ. Ví dụ như anh Hoàng Vũ đây, người đẹp trai bậc nhất chỗ anh ấy ở. Đấy, đằng sau anh Vũ là anh Việt. Đó, thì chúng tôi sẽ đi hành trình như thế này. Và hãy chờ đón tiếp theo những cung đường tiếp theo mà chúng tôi sẽ đi. Xin chào mọi người và bây giờ chúng tôi sẽ lên xe. Đấy, bây giờ thì tôi đang trước cửa gọi là khu nghệ thuật Lê Bá Đảng Memory Space. Và đây là một chiếc cổng mà khá ấn tượng nha mọi người. Tôi cũng chưa tìm hiểu là theo gọi tượng hình như thế nào. Thì đây là cánh cửa cũng đã rất là mang màu sắc nghệ thuật. Và tôi sẽ đi vào trong đường dẫn tới. Hai bên thì có hẳn một con mương nhỏ nhỏ ấy. Không hiểu là nhân tạo hay là chủ nhân của khu du lịch này họ đào tạo ra cái cảnh quan rất là phong thủy. Những chương trình của Ford mà chúng tôi có dịp cùng đồng hành thì với cá nhân tôi thì tôi nhận thấy rằng đó là một chương trình mà nhà tổ chức, cụ thể là Ford đã đưa vào cái hàm lượng chất xám rất lớn, mang đến sự trải nghiệm cho những người tham gia và đồng hành của chương trình. Đó không hoàn toàn là việc chúng ta chạy một chiếc xe đến một địa điểm nào đó, mà đó là mang một cái hành trình để cho mọi người cùng trải nghiệm. Ví dụ hôm nay là lần đầu tiên tôi biết, tôi đi Huế thì rất nhiều lần rồi, nhưng mà đây là lần đầu tiên mà tôi đến một cái không gian gọi là văn hóa nghệ thuật như thế này. Đó, ở đây chính xác là đây là một con suối tự nhiên nhé mọi người. Kia là một cái cầu rất là đẹp. Nếu mà mọi người đi qua đó hoặc là gọi là đóng cái phim như kiểu cổ trang thì là ối rồi ôi luôn. Bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị tới một cái không gian gọi là không gian trưng bày dưới lòng đất. Biển chỉ dẫn là bên dưới một cây đào tiên đang trổ những cái lá non. Sau những cơn mưa thì rất là đẹp đây. Quá đây. Và đây bây giờ chúng tôi sẽ đi vào cái không gian trưng bày dưới lòng đất. Đó. Và lại phải đi lên. Mặc dù là trưng bày dưới lòng đất nhưng lại phải đi lên trên. Đây là không gian mà lát nữa chúng tôi sẽ chắc là được chia sẻ về không gian Lề Ba Đảng này. Và Ford chuẩn bị một
Không gian rất là đẹp, một chiếc đàn. Rời khỏi không gian nghệ thuật Lê Bá Đảng sau một buổi nghỉ trưa và có những trải nghiệm nghệ thuật rất đặc biệt, ở một không gian đặc biệt giữa một miền yên tĩnh ở ngay trung tâm thành phố Huế. Và bây giờ thì cả đoàn For Territory chúng tôi đang di chuyển đến một cái điểm đến ở đầm Cầu 2. Và trước khi đến đầm Cầu 2 thì chúng tôi sẽ qua một miền di sản khác, đó chính là Đại Nội, là kinh thành Huế, nơi có rất nhiều gọi là những vết tích của lịch sử của một triều đại phong kiến, có rất nhiều dấu ấn trong chiều dài lịch sử của Việt Nam, đó là triều Nguyễn. Đây là chúng tôi đang đi qua cầu Trường Tiền, cây cầu gắn liền với miền đất cố đô, gắn liền với dòng sông Hương Giang thơ mộng. Cây cầu này thì được gọi là khôi phục và trùng tu trong khoảng 4 năm, từ năm 91 đến năm 95, và sẽ có hành trình dài khoảng hơn 400 mét để nối liền. Và xa xa thì tôi đã thấy chợ Đông Ba ở bên tay phải này. Có thể rẽ trái là chúng ta sẽ đi qua khu vực thành nội, và chúng tôi cũng thấy một cái nhà bán mè sừng nổi tiếng bậc nhất tại Huế ở bên tay phải của chúng ta. Nhưng có lẽ thì đoàn đi sẽ diêu chuyển, hướng chuyển sẽ là hướng bên trái, tôi đoán là vậy, vì hướng bên trái sẽ là khu vực hướng đến thành nội. Bây giờ đang là 3 giờ chiều, nhưng mà trên cây cầu này với 2 làn xe cũng khá là nhiều phương tiện di chuyển. Có lẽ sẽ rất nhiều người tò mò lại sẽ có một cái đoàn xe nó giống nhau đến như vậy, mười mấy chiếc đến như vậy, đi trên một miền đất rất yên bình. Ở Huế thì có những đặc sản gì chị nhỉ? Có cái gì nhỉ? Hến à? Cơm hến à? Cơm hến. Bánh, chè cung đình. Nói chung các món ăn ở Huế thì làm rất cầu kỳ. Bây giờ thì tôi phải khoe với các bạn, tôi đang đi vào cửa Quảng Đức. Đi vào trong thành nội, chúng ta sẽ đi qua cửa Quảng Đức. Phía trước kia là tường thành. Đây là hệ thống hào phía trước mặt mà thành để gọi là bảo vệ. Tôi đã có dịp vào thành nội này rất nhiều lần rồi. Tuy nhiên đây là lần đầu tiên mà tôi lái chiếc xe For Territory. Đây mọi người nhìn cái cam 360 cực kỳ nét này. Cực kỳ nét. Đúng là cam Trung Quốc không khác, cực kỳ nét. Cảm giác như là cái cơn bão nó đã qua ấy. Xong cái không khí, cái tiết trời, cái màu sắc cây cối gì đấy nó trong veo. Tôi đã đi rất nhiều các cái trip, các hành trình cùng các hãng xe tại Việt Nam. Tuy nhiên với Ford thì đó là một điều gì đó khá đặc biệt trong mỗi hành trình. Họ có một câu chuyện xuyên suốt từ đầu đến cuối. Ví dụ như chương trình lần này thì chúng tôi gọi là đi qua miền di sản, tức là đi qua miền đất cố đô, qua kinh thành Huế, qua mảnh đất của những người thợ may áo dài trứ danh cả nước. Thậm chí là nhiều khách du lịch quốc tế cũng thích áo dài đến Huế để may áo dài. Và đặc biệt là áo dài đây may rất nhanh luôn. Là cũng không hiểu lý do gì họ có thể tạo ra những chiếc áo dài với số đo theo từng người mà lại nhanh đến như vậy. Như vậy là chúng tôi đã đến điểm dừng chân của ngày đầu tiên tại Huế. Cụ thể là tôi đang ở một khu nghỉ dưỡng mà được mệnh danh là Maldives của Việt Nam.
Thì lát nữa chúng ta sẽ bật mí cái tên đó, hoặc các bạn cũng đã hình dung ra rồi. Và câu chuyện xoay quanh trở lại những chiếc xe Ford Territory đã đưa chúng tôi từ điểm di sản, đó là thành nội Huế, đi qua những cung đường. Rất tiếc là vì hôm nay là trong cái điều kiện mà sau cơn bão, thì cái cung đường mà gần cái đầm cầu 2 ấy, thì cái cung đường mà chúng tôi định đi ban đầu thì đã không thể di chuyển được vì nước đang dâng khá là cao. Thế nên là chúng tôi đi ngược trở lại, không đi qua gọi là một bên là hầm Phước Tượng, thì chúng tôi sẽ rẽ phải và đi đến cái điểm gọi nghỉ dưỡng. Ngày hôm nay chúng tôi sẽ tạm nghỉ ở đây, tập kết những chiếc xe Ford Territory, kiểm tra lại mọi thứ để chuẩn bị cho một cái hành trình ngày mai vào đất Quảng Nam, Đà Nẵng, miền đất mới trong hành trình Huế, Đà Nẵng với Ford Territory. Và đây chính là gọi là một resort được mệnh danh là Maldives Việt Nam, và cái tên thì tôi cũng mới kịp nhớ thôi, gọi là Venada Lagoon. Đó, tại Thừa Thiên Huế. Một những cái mọi người có thể nhìn thấy là cái cách bài trí, cách thiết kế các căn biệt thự ở cái đầm này thì nó rất là đẹp. Có cái gì đấy là view sông nước, gọi là bốn bề là sông nước. Thì ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ ở một trong các cái căn biệt thự đó để nghỉ dưỡng, tái tạo sức lao động hành trình lái xe 100 cây số của hành trình ngày đầu tiên, để ngày mai vào với miền đất Quảng Nam, Đà Nẵng. Đây bây giờ thì tôi sẽ ở một căn gọi là view biển Vedana Lagoon. Và ngày hôm nay thì Ford sẽ sắp xếp cho tôi ở một cái phòng này, và chúng ta sẽ cùng đi vào xem là phòng ốc thế nào. Rồi, đây là một căn phòng gọi là double, tức là có thể mở cửa thông hai bên nếu như mà chúng ta thuê cả hai. Hiện tại thì hôm nay tôi ở một mình thôi. Thì chúng ta sẽ đi một vòng nhá. Bật hết wardrobe rồi, bật hết điện lên. Wow, đó, thậm chí là họ rất chu đáo. Ban tổ chức đã chuẩn bị một cái áo sơ mi dành cho tôi. Đây, view cho mọi người biết một căn view biển Vedana Resort, là Vedana Lagoon. Đó, Resort and Spa này. Một tuyến này, thiết kế của lò sưởi này. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ đi ra một cái không gian mà tôi nghĩ là view thích nhất. Đây, mở cửa bên này vậy. Rồi. Vâng, được mệnh danh là Maldives tại Việt Nam thì cũng không ngoa. Đây mọi người, tôi là ở một trong những căn phòng dãy cuối cùng của khu nghỉ dưỡng này. Và đây chúng ta có thể nhìn view. Sẽ có hai vị trí, tức là có thể vị trí cái căn trước mặt tôi đang chỉ đây thì có thể là sẽ có một cái giá đắt hơn một chút chẳng hạn, bởi vì nó bốn bề là nước. Rồi, xin chào mọi người. Bây giờ thì tôi xin phép tạm dừng cái vlog ở đây để vệ sinh cá nhân một chút, có thể đi bơi một chút, sau đó là chuẩn bị nghỉ ngơi, ăn tối và chuẩn bị sức khỏe cho hành trình ngày mai. Những chiếc xe Ford Territory đã sẵn sàng và bây giờ thì chúng tôi gọi là tạm thời tạm biệt với mảnh đất đầm cầu 2, vẫn gọi là phá Tam Giang, và tạm biệt Vedana Lagoon. Hy vọng là chúng tôi sẽ có dịp trở lại thật sớm với những chiếc xe, với những phương tiện khác bên cạnh Ford Territory ngày hôm nay. Và điểm đến tiếp theo sẽ là Đà Nẵng, là đèo Hải Vân, là phố hội, là sông Hoài, trong một hành trình tiếp nối di sản với những chiếc xe Ford Territory.
Bây giờ thì đoàn chúng tôi đang di chuyển lên đèo Hải Vân, địa điểm phân giới giữa Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng. Đèo Hải Vân gọi Hải Vân Quan được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan. Được xây dựng vào năm Minh Mạng thứ 7 năm 1826. Tọa lạc trên đỉnh đèo Hải Vân có Ải Vân Ngãi Lãnh, Ải Vân Sơn, Ải Lĩnh. Giáp ranh giữa hai ngọn Hải Vân Sơn phía đông và Bà Sơn phía tây, thuộc dãy núi Bạch Mã. Hải Vân nằm trên thị trấn Lăng Cô của huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Và ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ dừng chân hạ trại ngay ở trên đèo Hải Vân với một địa điểm rất là đẹp, và lát nữa thì chúng tôi sẽ có dịp là sẽ chia sẻ với quý vị và các bạn. Đó. Đây. Tôi đã có dịp rất nhiều lần đi qua đèo Hải Vân, rồi đi qua hầm Hải Vân. Đèo Hải Vân thì không biết những năm gần đây thì các phương tiện được quy định như thế nào, nhưng trước đây thì những cái xe mà có nguy cơ cháy nổ cao như là xe bồn, xe chở xăng dầu thì sẽ phải đi ra phần đèo, còn phần hầm thì dành cho các phương tiện còn lại. Ở những thời điểm mà thời tiết xấu thì đi đèo Hải Vân cũng là một cái điểm không dễ dàng cho các tay lái mới. Tuy nhiên với chúng tôi, những người mà có nhiều hơn một chút cơ hội đi các hành trình di chuyển nhiều với những chiếc xe mới tại thị trường Việt Nam thì chúng tôi luôn luôn có thích khám phá và lựa chọn cho mình hành trình khó hơn một chút. Cụ thể ví dụ ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ không đi hầm Hải Vân mà chúng tôi sẽ chuyển sang đi đèo Hải Vân. Rất nhiều xe bồn bắt buộc phải đi đường đèo để đảm bảo sự an toàn cho hầm Hải Vân. Và chúng tôi đang đi lên dốc đây, cua tay áo liên tục. Đây cũng là một trong những cung đường mà mọi người muốn nâng cao khả năng lái xe thì cũng nên thử. Bên cạnh những cung đường như là Hà Giang. Đây chúng tôi đã đến đỉnh đèo Hải Vân đây. Đây là di tích lịch sử Hải Vân Quan. Và theo tôi nhớ thì nơi đây đã được trùng tu thời gian vừa rồi và bây giờ đã mở cửa trở lại. Này luôn này. Đấy. Và chúng tôi sẽ tiếp tục di chuyển mà không dừng lại ở Hải Vân Quan, mà sẽ đến một địa điểm bí mật tiếp theo cũng được bật mí là khá là đẹp. Dừng ở Hải Vân Xanh hay Hải Vân Quan anh Tiến? Vân Xanh, Hải Vân Xanh. Ở trên cái hành trình mình có đặt là Hải Vân Quan, nhưng mà là để cho Google Maps hướng dẫn mọi người đi theo đường đèo. Ở góc này thì chúng ta có thể đã nhìn thấy thành phố Đà Nẵng ở phía trước. Đó, nãy giờ là đường của chúng tôi vừa đi này. Đây mọi người nhìn này. Mình mới vừa qua Hải Vân Quan là mình không có dừng lại đúng không? Cứ đi tiếp sẽ dẫn rồi đúng không? Đây, cái góc này thì nhìn quá tuyệt vời. Tạm biệt Huế và Đà Nẵng ở phía trước của chúng ta. Các bạn có thể nhìn thấy những ai mà chưa có cơ hội đi qua đèo Hải Vân thì có thể xem video vlog này ngày hôm nay. Một cái cua tay áo, một cái cua tay áo. Rất nhiều xe bồn phải đi qua đây. Đó. Cua này là cái cua mà các bạn phượt cua tay áo ấy. Cua này là nhiều bạn bị xử phạt hành chính như này. Đó. Đây là những người bạn đồng hành cùng đoàn với chúng tôi. Đó. Và phía xa xa kia là các bạn có thể thấy là gần như là nếu mà chúng ta đi như thế này thì người bạn đồng hành ngược chiều nhiều nhất có lẽ là những chiếc xe bồn chở xăng, chở dầu, chở khí hóa lỏng. Đó. Trước mặt chúng tôi là có 2 chiếc xe bồn. Xe bồn ngược chiều. Xe bồn ngược chiều lên dốc rất là nặng nên là chị chủ động nhường đường cho họ. Chiếc xe Volvo. Đây chắc tôi nghĩ chở khí LPG đây. Đấy, đúng LPG. Và trên hành trình của chúng tôi thì cũng bắt gặp những người yêu thích bộ môn xe đạp. Họ đạp xe. Có một số anh chị đang đạp xe đạp. Đạp xe qua đèo Hải Vân. Đó là một trong những
những thử thách mà khá là khắc nghiệt đối với cá nhân tôi. Đây. Ngoài ra thì cũng có rất nhiều người đi du lịch bằng xe tay ga, thì với cá nhân tôi thì tôi luôn khuyên mọi người là không nên đổ đèo bằng xe tay ga. Bất khả kháng thì phải có kỹ năng một chút, chứ nếu không mà chúng ta cứ mãi miết bóp phanh thì bó phanh lúc nào không biết, thì rất là nguy hiểm. Đó, thêm một người bạn nữa. May mắn là tôi được anh Hiển lái xe tay đua, một tay lái xe rất là nhiều kinh nghiệm, nên là tôi bị tiền đình nhưng mà đến bây giờ thì vẫn khá là an toàn. Cảm ơn người lái xe nhân dân anh Hiển nhé, anh Hiển xăm. Góc này đẹp quá mọi người ơi, đây quá đẹp. Nếu như ở mọi người ở Phan Thiết, Mũi Né có một cái đi đường ra biển đẹp đúng không anh Hiển? Đúng rồi. Nhưng thì đây tôi vừa rồi, cái góc vừa rồi nó cũng đẹp không kém đâu. Đấy. Đất nước mình đẹp quá phải không em? Nó quá là đẹp. Dải đất hình chữ S của chúng ta dài, nhiều bão, nhiều lũ. Vừa qua thì cũng rất là đau thương. Tuy nhiên là nếu mà một góc độ nào đó, vì chúng ta vẫn là một đất nước có rừng vàng, biển bạc, có những phong cảnh rất tuyệt vời. Ví dụ như các bạn đến Kỳ Co, Eo Gió, đến Hòn Khô ở Phú Yên, các bạn tắm lội thì nó quá là tuyệt vời. Hòn Khô ở Phú Yên nhỉ? Không nhớ, chưa đi rồi đấy. Để tôi hình dung lại. Xe tải ngược chiều ạ. Phú Yên, Bình Định gì đó. Xin lỗi mọi người có thể xét lại bởi vì tôi đang bị trùng lập. Territory ngược chiều ạ. Đấy. Chào người bạn, Territory màu đen ngược chiều này. Đẹp lắm. Có dịp đến Hòn Khô thì cho gia đình đến. Okay. Trẻ con bơi đấy, lặn ngắm san hô thì tuyệt vời, trong vắt. Hình như là Bình Định. Hình như mọi người có thể check lại giúp tôi là Bình Định. Phú Yên thì chúng ta sẽ tới với cái gọi là cảnh phim trường hoa vàng trên cỏ xanh thôi. Còn cơ bản là biển khá là đẹp, biển trong vắt, những biển ở các tỉnh Nam Trung Bộ cực kỳ tuyệt vời. Xe máy đang lên. Bây giờ đây chúng tôi đang đi vào điểm dừng chân của ngày trưa nay, ngày thứ hai, gọi là khu Hải Vân Xanh. Ngay trên gần gọi là lưng chừng của đèo Hải Vân, hướng ở bên phía Đà Nẵng. Và đây là một khu glamping. Đây cũng là lần đầu tiên tôi đến khu Hải Vân Xanh này. Khu glamping, hy vọng là nó sẽ có những cái view rất đẹp, rất xanh, như đúng cái tên của Hải Vân Xanh. Đây. Đường vào mọi người nhìn này nha, vẫn rất là mộc thôi. Vẫn là ấy, bãi đỗ đây. Chúng tôi sẽ xuống xe và đến với khu Hải Vân Xanh. Đấy. Tìm một chỗ đỗ thích hợp và đủ rộng cho 10 mấy 20 chiếc xe của đoàn chúng tôi ngày hôm nay. Bây giờ thì chúng tôi đã bên trong của khu glamping Hải Vân Xanh. Và đây là một trong, tôi cứ tạm gọi là cái vọng đài đi. Đứng ở chỗ này thì chúng ta sẽ nhìn thấy, có lẽ kia là, tôi đoán là cảng Tiên Sa. Đây, camera lại gần. Kia là có thể là cảng Tiên Sa, thành phố Đà Nẵng, một thành phố năng động bậc nhất tại Việt Nam. Nếu như Huế là một miền di sản với những khu gọi là thành thì gọi là cố đô. Chúng ta vừa đi ngày hôm qua thì ngày hôm nay chúng ta sẽ tới với điểm giao hòa đất trời giữa Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng. Và đây, ở góc này tôi cứ tạm gọi là vọng đài nhé, vọng cảnh đài đi. Nó rất là đẹp, một cái biển xanh mát và phía xa xa kia chắc chắn, gần như là chắc chắn là cảng Tiên Sa, những tòa cao ốc chọc trời của thành phố Đà Nẵng. Đó, thì ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ hạ trại ở đây buổi trưa ở khu glamping. Lần đầu tiên tôi đến Hải Vân Xanh và hy vọng là sẽ có những cái khung hình rất là đẹp để gửi tới mọi người. Có những cái trải nghiệm mà sau ngày hôm nay thì tôi sẽ tiếp tục chia sẻ với mọi người. Có lẽ đứng ở không gian này thì chúng ta sẽ tạm quên cơm áo gạo tiền, quên một chút muộn phiền cuộc sống thường nhật bộn bề hàng ngày. Các bạn hãy cùng view ra cái góc kia. Đó, và bây giờ tôi sẽ đi ra một cái khung cảnh
mọi người gọi là góc check in đi. Rất là đẹp. Mặc dù bây giờ thời tiết buổi ban trưa nắng đứng rồi. Đó. Chúng ta đứng đây check in chẳng hạn. Đó. Đây. Và sóng biển này. Sóng vỗ rạt rào vào bờ cát đây. Biển xanh ngát một màu của miền Nam Trung Bộ. Có lẽ đứng ở không gian này thì chúng ta sẽ tạm quên cơm áo gạo tiền, quên một chút muộn phiền cuộc sống thường nhật bộn bề hàng ngày. Các bạn hãy cùng view ra cái góc kia. Đó, và bây giờ tôi sẽ đi ra một cái khung cảnh mọi người gọi là góc check in đi. Rất là... Sau khi nghỉ trưa tại khu glamping Hải Vân Xanh thì chúng tôi lại tiếp tục đổ đèo Hải Vân để hướng tới miền đất Quảng Nam, Đà Nẵng. Và phía xa xa thì tôi đã thấy cảng Tiên Sa, thấy bán đảo Sơn Trà và những tòa nhà chọc trời thể hiện thành một thành phố Đà Nẵng năng động, hiện đại và sầm uất. Có nhiều điểm khác biệt hơn so với miền đất di sản cố đô mà đoàn For Territory chúng tôi vừa di chuyển ngày hôm qua và sáng nay. Và điểm đến bí mật tiếp theo có lẽ là một miền di sản mới tại xứ Quảng, đó là miền đất Hội An với cao lầu, với cơm gà, với bãi biển An Bàng. Và chúng tôi sẽ tới một địa điểm cũng được hứa hẹn là khá là đẹp. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn view qua này. Đó. Chúng ta đã hoàn toàn đặt chân lên mảnh đất Đà Nẵng rồi. Sau khi nghỉ trưa tại khu glamping Hải Vân Xanh thì chúng tôi lại tiếp tục đổ đèo Hải Vân để hướng tới miền đất Quảng Nam, Đà Nẵng. Và phía xa xa thì tôi đã thấy cảng Tiên Sa, thấy bán đảo Sơn Trà và những tòa nhà chọc trời thể hiện thành một thành phố Đà Nẵng năng động, hiện đại và sầm uất. Có nhiều điểm khác biệt hơn so với miền đất di sản cố đô mà đoàn For Territory chúng tôi vừa di chuyển ngày hôm qua và sáng nay. Và điểm đến bí mật tiếp theo có lẽ là một miền di sản mới tại xứ Quảng, đó là miền đất Hội An với cao lầu, với cơm gà, với bãi biển An Bàng. Và chúng tôi sẽ tới một địa điểm cũng được hứa hẹn là khá là đẹp. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn view qua này. Đó. Chúng ta đã hoàn toàn đặt chân lên mảnh đất Đà Nẵng rồi. Và đoàn chúng tôi bây giờ thì đã đến làng Gốm tại xóm Đông Bình, đúng không? Xóm Trung Bình. Thì ở đây là trời đã bắt đầu lất phất mưa. Hiện tại thì chúng tôi cũng không còn ở mảnh đất Đà Nẵng nữa mà nhà thơ ơi. Chúng tôi đã đến mảnh đất Quảng Nam. Sau khi rời Hải Vân Xanh, rời Liên Chiểu, Đà Nẵng, chúng tôi đã đến Quảng Nam và bây giờ là chúng tôi đang ở xóm Trung Bình của làng Đông Khương, xã thuộc thị xã Điện Bàn của tỉnh Quảng Nam. Và trước đây sau phía lưng chúng ta là một cái làng gốm và chúng ta sẽ cùng khám. Bây giờ thì đoàn chúng tôi đã đặt chân tới miền đất di sản Hội An, cụ thể đường Hùng Vương. Đây là một trong những cung đường khá là trung tâm gần nhất phố cổ Hội An. Và các bạn có thể thấy trước mặt đây là cái màn hình cam 360 độ của For Territory rất là nét. Hiện một cái cam giả lập ở trên nóc. Tôi đang đánh lái bên tay trái đây. Hiện tại thì đã là giờ tan tầm của các bé đi học về, bố mẹ đi làm về ở phố hội đây. Chúng ta sẽ đến với phố hội Sông Hoài và một điểm đến nữa mang tên là Rail Resort. Đây cũng là điểm đến mà lần đầu tiên tôi tới thì không biết là
có điều gì đặc biệt để giới thiệu với mọi người. Và bây giờ thì chúng tôi đang chỉ còn đâu đó khoảng chưa tới 3 cây. Cụ thể map đang chỉ là tầm 8 phút đã tới Rail Resort. Và đây là điểm dừng chân ngày thứ 2 của chúng tôi. Hôm nay chúng tôi sẽ có một cái đêm gala dinner tổng kết chương trình. Và chúng tôi đã có một cái clip làm việc rất là tích cực hăng say của 7 thành viên. Hy vọng là chúng tôi sẽ có một ngôi thứ cao cao ở trong buổi xe bạo tối nay. Đây, chúng tôi đã tới điểm gọi là dừng chân của ngày thứ 2. Và chúng tôi sẽ tập kết những chiếc xe Ford Territory vào vị trí đã được ban tổ chức chỉ định. Cờ hiệu của Ford đây. Và chúng tôi sẽ di chuyển vào một bên trong. Vì không gian này là không di chuyển xe vào trong được. Vì đặc tính của phố hội, của sông Hoài, mọi thứ cứ nhỏ nhỏ, xinh xinh, yên bình đến như vậy. Thôi tạm chào mọi người. Chúng tôi sẽ nghỉ ngơi ngày hôm nay ạ. Hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai. Phía sau tôi đây là Rail, gọi là khu nghỉ dưỡng Rail ở thành phố Hội An. Và đây là điểm dừng chân tối nay của chúng tôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng gọi là khám phá một chút về Rail. Xung quanh đây thì cũng có rất nhiều cái gọi là khách sạn nhà nghỉ khác. Như trước mặt đây, đúng là kiến trúc đặc trưng của thiết kế nhà tại Hội An. Và đi giữa hai bên là đồng lúa vừa mới gặt xong hết rồi. Một khung cảnh rất yên bình của phố hội, của sông Hoài. Đây là cung đường vào một khu nghỉ dưỡng rất yên bình. Chúng ta có thể, ở đây tôi có thể ngửi thấy mùi dạ, mùi của những cánh đồng vừa mới gặt lúa rồi. Và phía kia là không gian một gala dinner. Tối nay chúng tôi sẽ có một buổi tổng kết với Ford Territory. Đây, mọi người có thể thấy chúng tôi sẽ ở một trong các phòng trên này. Thiết kế rất lạ mắt, rất đặc biệt và cũng không quá cao tầng. Bởi vì đây là một miền đất cũng thường xuyên đón bão lũ, cho nên là khách sạn chỉ là 1, 2, 3, 4, 5, 6 tầng mà thôi. Xa xa kia là sân khấu và các bạn đang biểu diễn, đang chuẩn bị, đang chơi nhạc. Ở đây chúng tôi có thể đi đường lối này. Có piano, ai chơi nhạc hoàn toàn là đâu một thành viên nào chơi nhạc. Đó. Bây giờ thì tôi sẽ dẫn mọi người tới cái phòng mà tôi sẽ ở tối nay tại Rail Boutique Hotel. Đó, thiết kế này. Tôi cảm giác như là mô phỏng những cái nhà trình tường của người Hà Giang. Và bên trong này thì các cái vật liệu họ làm đây, như tôi không phải là một chuyên gia về xây dựng nhưng tôi nghĩ đây là xi đánh bóng và lên màu. Đây. Ở đây Ford cũng đã chu đáo chuẩn bị một món quà dành cho tôi, thì lát nữa tôi sẽ mở ra. Đây, mọi người, cái phần rèm tôi đã mở ra rồi. Đây, không gian này. Đó. Rất là chill. Phía trước chúng ta là một cánh đồng, bàn làm việc này, khu ban công đây. Có thể mở cửa bằng hệ thống cửa trượt mở ra ngoài. Phía trước căn phòng là rất là nhiều hoa. Thậm chí là họ cũng đã chuẩn bị ít hoa quả dành cho thực khách. Ở đây có cả gọi là welcome note, lời chào dành cho khách hàng. Đây là giường ngủ. Chỉ có một cái viết lên lá Welcome to Rail Boutique Hotel. Rất là xinh xắn, rất là đáng yêu. Tôi rất ấn tượng với cách bài trí thế này. Đây, tôi sẽ đi ra rộng một chút để cho mọi người nhìn thấy không gian. Phòng này có thể ở 1 đến 2 người. Đó. Thì đây là phần khu vệ sinh này, khu rửa mặt này. Ở đây là phần cũng rất là chill nhá. Chúng ta sẽ tắm ở đây, xả nước ở đây, bồn nước đây. Và không cần phải rèm gì cả, cứ tắm hòa mình với thiên nhiên ở đây. Phía xa xa là những căn nhà đúng chất Hội An, căn nhà mái Nhật. Rồi vậy thôi, xin phép mọi người là tôi bây giờ sẽ chuẩn bị một chút tắm giặt để tối nay chúng tôi sẽ có một cái buổi liên hoan. Xin chào mọi người, hẹn gặp lại mọi người vào ngày mai
sẽ có một chặng hành trình nữa khá là thú vị tại miền đất di sản Quảng Nam, phố hội, sông Hoài. Sau một đêm nghỉ tại khách sạn Rail thì bây giờ thì tôi đang lái chiếc xe Ford Territory một cách rất là nhẹ nhàng, nhàn nhã đi trong con phố Hai Bà Trưng, không phải ở Hà Nội mà đây là Hai Bà Trưng ở Hội An, ở phố cổ Hội An, với một người bạn lâu năm của tôi, đó là anh Trần Giáp, một host Facebooker, một host YouTuber. Anh có cái kênh Việt Nam Road Trip. Có lẽ anh Giáp là một người với tôi thì không quá nhiều tuổi, một người cũng không quá trẻ tuổi, một người trung tuổi, nhưng anh đã đi gọi là từng con đường ngõ hẻm gần như trên giải đất hình chữ S của Việt Nam. Chỗ nào tôi không biết thì tôi sẽ hỏi anh ấy, và ngày hôm nay anh ấy là người cầm camera, cầm máy quay và hướng dẫn chỉ đường cho tôi, coi như là một người Hội An hướng dẫn cho một người đến từ Hà Nội. Mặc dù tôi cũng đến Hội An cũng vài lần rồi, tuy nhiên thì vốn kiến thức của mình thì sẽ không thể bằng một người mà gọi là được có mệnh danh là ma só hay thổ địa ở đây. Thì bây giờ chúng tôi sẽ đi qua những con phố mang tên là Hai Bà Trưng, Trần Hưng Đạo, là những con phố rất là lớn của thành phố Hội An, và ra bãi biển An Bàng. Ở đó thì chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị và các bạn về một chút về chiếc Territory. Bởi 2 ngày hành trình vừa qua thì chúng tôi nói nhiều về di sản, nói nhiều về điểm đến, nói nhiều về những cái điều mà hành trình mang lại cho chúng tôi, những cảm xúc mà thực sự tối qua thì team chúng tôi cũng đã có một giải, có giải ba, một giải cũng là ghi nhận của ban tổ chức. Những cái gì mà chúng tôi 7 con người chụm đầu lại, làm việc cùng quay phim, cùng dựng, cùng đưa ra ý tưởng, rồi đọc voice off, rồi dựng, rồi gửi cho ban tổ chức, thì đó là một sự ghi nhận. Và chúng tôi cũng đã có một động thái, cái phần thưởng không quá nhiều, nhưng mà 7 người chúng tôi đã quyết định tặng, gửi ủng hộ đồng bào lũ lụt qua số tài khoản của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Cái phần thưởng của chúng tôi đây là một cái phần đóng góp rất nhỏ thôi, nhưng tấm lòng của những người Việt hướng tới đồng bào của mình đã khó khăn hơn. Mặc dù chúng tôi cũng chưa phải là những người gọi là đủ đầy giàu có như thế nào, nhưng mà chúng tôi vẫn biết là ở ngoài kia còn rất nhiều gọi là hoàn cảnh, có rất nhiều mảnh đời còn khó khăn hơn mình. Và chúng tôi quyết định, cả nhóm đồng lòng quyết định là sẽ đưa cái phần gọi là giải thưởng đấy, ủng hộ một chút, giúp thêm bà con mua thêm manh áo, tấm quần, hay các bé mua thêm một vài quyển sách giáo khoa cho năm học mới cũng đã bắt đầu rồi. Thôi bây giờ quay trở lại với chiếc Ford Territory. Đây, thì chiếc xe Ford Territory này thì ngày hôm nay tôi mới có nhiều cơ hội để nói chuyện với quý vị và các bạn. Chiếc xe này thì tôi đã có dịp tới Đà Lạt để ra mắt lần đầu tiên. Chiếc xe này xuất hiện tại thị trường Việt Nam cách đây đúng 2 năm. Đúng 2 năm, tôi nhớ nó là mùa thu Đà Lạt 2022 và bây giờ là mùa thu Hội An 2024. Và chúng tôi có hành trình di sản chiếc xe này thì các phiên bản thì cũng cơ bản là Trend, Titanium và Titanium X, một chiếc SUV cỡ C, ngồi rất rộng rãi. Với tôi đánh giá thì Territory cũng đã là một chiếc xe có kích thước rộng rãi, ngồi thoải mái, hàng đầu phân khúc, nhất là ở hàng ghế thứ hai. Các bạn cứ thử lên ngồi mà xem, cái phần để chân của hai người phía sau cực kỳ thoải mái. Đấy, ví dụ như một chiếc xe này thì có vô lăng đi cắt này, màn hình kép này, lọc bụi mịn, điều hòa, cam 360 độ đây. Đó, mọi người thể nhìn này, cam 360 độ này. Đó, giả lập luôn, rất là nét. Đấy, cài đặt 3D, cài đặt 2D. Hệ thống gọi là chỉnh gió điều hòa, cảm ứng, nhưng mà cảm ứng bằng rung động nhé. Khi chúng ta chạm vào là nó rung để chúng ta biết là cái phần tín hiệu nó đã nhận được và nó sẽ làm theo ý muốn của chủ nhân. Tuy nhiên thì vì đi trong phố thì nhiều người sẽ không có quan tâm, nhưng mà cái xe này có tới 4 chế độ lái, trong đó có chế độ lái đồi núi. Tuy nhiên cần số chỉ có trang bị số L và không có lẫy chuyển số trên vô lăng. Tuy nhiên lẫy L cũng là để giúp cho chúng ta chạy núi, chạy đèo
Tuy nhiên tôi thì tôi thích một chiếc xe ví dụ là có lẫy chuyển số trên vô lăng bản cao nhất chẳng hạn, bản Titanium X. Mới đây thì Ford Territory cũng ra phiên bản mới là phiên bản Sport. Tuy nhiên là trong hành trình lần này có lẽ chiếc Sport đã chưa kịp về làm xe của hành trình nên chúng tôi chưa có dịp để mà lái chiếc xe này. Bây giờ thì tôi đang đi trên con phố Trần Hưng Đạo. Trần Hưng Đạo sẽ là một con phố các bạn cứ để ý mà xem ở Việt Nam ấy, cái con phố mang tên của Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn sẽ rất là đặt được cái vị trí con phố rất lớn ở các thành phố mà xem các bạn có thể đi tới thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội hay các con phố khác thì có một đường Trần Hưng Đạo rất là lớn. Bây giờ thì chúng tôi đang đi qua chỗ này là tôi rất quen nhé, là bảo tàng đúng không anh Giáp nhỉ? Chỗ này là ủy ban. Ủy ban, nhìn đó. Tôi đã có một lần vào đây. Tôi nhớ là cái thời sau Covid tôi đến đây ấy, thì Hội An nó tiêu điều vô cùng. Không biết anh Giáp đã trở lại sau thời điểm đấy chưa? Nhưng mà bây giờ tôi trở lại thì nó là một điều gì đó rất là vui mừng. Tức là du lịch Hội An đã hứng khởi hơn, đã nhiều khách hơn, quán xá tấp nập. Ngày xưa, xin lỗi mọi người, tức là khoảng tầm đâu đó khoảng 2 năm trước sau Covid ấy, thì những hàng quán đóng cửa rất là nhiều. Và tôi nhớ tôi đi du lịch ở đấy nó rất là vắng vẻ. Ngày hôm nay thì là một ngày chúng tôi đang đi ngày cuối tuần, ngày thứ Bảy ấy. Thì bắt đầu các bạn có thể nhìn thấy bên đường những tốp khách đến từ nước ngoài, những đoàn khách, những chiếc xe 45 chỗ bắt đầu tấp nập hơn. Đó một tín hiệu rất mừng cho bà con Hội An, cho Quảng Nam và cho du lịch Việt Nam. Và chúng tôi hy vọng rằng là cái chương trình này của Hoàng Sơn sẽ giúp gọi là các bạn có thể gọi một kênh tham khảo. Ví dụ điểm đến, chúng tôi đã giới thiệu những điểm đến về Vedana Resort của ngày đầu tiên, ngày thứ hai là Rêu Resort. Và bây giờ là chúng tôi đang di chuyển trong phố Hội An và ra bãi biển An Bàng. Đây, cảnh báo áp suất lốp thì có vẻ chiếc xe của tôi đang có vấn đề. Cảnh báo áp suất lốp đang thể hiện trên này là cái bánh sau bên phải, sau bên phụ đó, nó đang có vấn đề với lốp. Thì có lẽ chắc là phải dừng lại kiểm tra một chút xem có vấn đề gì không. Cần thì chúng tôi sẽ thay lốp dự phòng để cho cái hành trình vlog sáng hôm nay tại phố cổ Hội An sẽ được hanh thông an toàn hơn. Xin phép mọi người chờ tôi một chút nhé. Đấy, tôi sẽ phải bật cảnh báo này, phanh tay từ này về số P này và xuống kiểm tra lốp. Okay. Bây giờ thì tôi đang ở con phố Phan Bội Châu ở phố cổ Hội An. Một con phố mà có rất nhiều kiến trúc đặc trưng màu vàng của miền đất di sản này. Và chúng tôi đang đỗ chiếc xe Ford Territory ngay trên đường phố Phan Bội Châu. Ở đây thì không có biển cấm dừng đỗ nên đường nó cũng hơi không quá rộng. Tuy nhiên chúng tôi cũng vì cảnh đẹp, vì gửi tới quý vị và các bạn, thế nên là đỗ đây một chút để chia sẻ một chút về chiếc xe Ford Territory, người bạn đồng hành với tôi trong chương trình lần này. Và đây, tôi sẽ gửi tới các bạn một chút hình ảnh về con phố Phan Bội Châu. Mọi người đến phố cổ Hội An thì cũng có thể đi qua đây. Một con phố mà gần chợ, gần cầu và cũng rất là ít phương tiện. Tuy nhiên con phố này là chỉ cho ô tô di chuyển một chiều thôi mọi người nhé. Tức là theo cái chiều mà chiếc xe Ford Territory đang đỗ đây này. Đó. Đây là cái khu nhà chắc trước đây là bán đồ lưu niệm hay là nhà ở gì đó. Hiện tại thì đang có dấu hiệu của không có người ở. Đó. Ở đây thì rất là nhiều cái hiệu về vải bán đồ lưu niệm. Như đây trước mặt chúng ta là 2 cái hiệu vải. Đó. Con phố với kiến trúc đặc trưng của văn hóa giao thoa nhiều miền đất. Trước đây Hội An là một thương cảng của người Champa. Sau đó thì có người Hoa, người Trung Quốc họ tới, rồi người Nhật họ xây dựng chùa cầu. Nói về Hội An thì ngày hôm nay chúng tôi đang đặt chiếc xe Ford Territory với chủ đề là khám phá tiếp nối di sản trên một con phố Phan Bội Châu. Cái góc này các bạn có thấy thực sự đẹp không ạ? Đó.
lộc vừng này, hoa giấy này, những bức tranh của khắp mọi miền, những em bé, những cụ già được các nhiếp ảnh gia đặc tả vô cùng đẹp. Và đây cũng là một cửa hàng lưu niệm giao với con phố Phan Bội Châu, đó là đường Trương Minh Lượng. Đối với Hội An thì chúng ta có thể ăn bánh mì này, ăn cơm gà này, cao lầu. Sáng nay thì tôi cũng đã có dịp là ăn món cao lầu ở chỗ nghỉ rêu khá là ngon. Thưa quý vị và các bạn, như vậy thì sau 2 ngày chuyến hành trình Ford Territory tiếp nối di sản với chiếc xe Ford Territory màu trắng này. Đây là chiếc xe mà chúng tôi đã cùng nhau đi từ Huế, đi qua đầm Cầu 2, đi qua đèo Hải Vân, rồi tới với xứ Quảng này, tới với phố cổ Hội An mà tôi đang đứng ở đây, trên con phố Phan Bội Châu. Một chiếc xe SUV cỡ C ra mắt nó đã khoảng 2 năm rồi. Nhiều người sẽ rất quen mặt, và thậm chí là mới đây có một phiên bản mới là phiên bản Sport. Thì đây là một chiếc xe theo ngôn ngữ thiết kế Smart trong 3 trụ thiết kế. Đó là những chiếc xe như các bạn biết là những chiếc xe như là hiệu năng cao như là Ford Mustang, là thể hiện cho phần tốc độ trong cái triết lý sản xuất những chiếc xe của Ford. Những chiếc xe bán tải như là Ranger, Raptor hay F150 là ngôn ngữ thiết kế Touch, Build for Touch. Còn đây là những chiếc xe Smart thì hiện sự thông minh, công nghệ. Cụ thể là chiếc xe nó thực sự là một dải sản phẩm mà mang đến cái gọi là tươi mới cho cái dòng sản phẩm của Ford. Đó là công nghệ, là tính năng, là hỗ trợ lùi xe. Đó, chiếc xe này có cảm biến bên hông này, hỗ trợ lùi xe. Rồi cam 360, màn hình kép. Đây mọi người có thể lại gần một chút để nhìn về cái không gian nội thất mà chúng tôi cũng giới thiệu khá là nhiều trong quá trình hành trình của mình. Đây, ví dụ như là đây. Đấy, một chiếc xe mà thể hiện Smart, tiên tiến, nhiều công nghệ, 2 màn hình trải dài tới gần 1 mét như thế này. Phía sau vô lăng có một màn hình giải trí trung tâm này. Hệ thống điều hòa là cảm biến và cử động và rung động. Da màu này là chúng tôi gọi là màu xanh lông công này. Cửa sổ trời. Đó. Cần số điện tử, có hỗ trợ lùi xe, vô lăng đi cắt. Thưa quý vị và các bạn, như vậy thì sau 2 ngày chuyến hành trình Ford Territory tiếp nối di sản với chiếc xe Ford Territory màu trắng này. Đây là chiếc xe mà chúng tôi đã cùng nhau đi từ Huế, đi qua đầm Cầu 2, đi qua đèo Hải Vân, rồi tới với xứ Quảng này, tới với phố cổ Hội An mà tôi đang đứng ở đây, trên con phố Phan Bội Châu. Một chiếc xe SUV cỡ C ra mắt nó đã khoảng 2 năm rồi. Nhiều người sẽ rất quen mặt, và thậm chí là mới đây có một phiên bản mới là phiên bản Sport. Thì đây là một chiếc xe theo ngôn ngữ thiết kế Smart trong 3 trụ thiết kế. Đó là những chiếc xe như các bạn biết là những chiếc xe như là hiệu năng cao như là Ford Mustang, là thể hiện cho phần tốc độ trong cái triết lý sản xuất những chiếc xe của Ford. Những chiếc xe bán tải như là Ranger, Raptor hay F150 là ngôn ngữ thiết kế Touch, Build for Touch. Còn đây là những chiếc xe Smart thì sự thông minh, công nghệ. Cụ thể là chiếc xe nó thực sự là một dải sản phẩm mà mang đến cái gọi là tươi mới cho cái dòng sản phẩm của Ford. Đó là công nghệ, là tính năng, là hỗ trợ lùi xe. Đó, chiếc xe này có cảm biến bên hông này, hỗ trợ lùi xe. Rồi cam 360, màn hình kép. Đây mọi người có thể lại gần một chút để nhìn về cái không gian nội thất mà chúng tôi cũng giới thiệu khá là nhiều trong quá trình hành trình của mình. Đây, ví dụ như là đây. Đấy, một chiếc xe mà thể hiện Smart, tiên tiến, nhiều công nghệ, 2 màn hình trải dài tới gần 1 mét như thế này. Phía sau vô lăng có một màn hình giải trí trung tâm này.
hệ thống điều hòa là cảm biến và cử động và rung động. Da màu này là chúng tôi gọi là màu xanh lông công này. Cửa sổ trời. Đó. Cần số điện tử, có hỗ trợ lùi xe, vô lăng đi cắt. Nó quá nhiều trang bị cho một chiếc xe cỡ C SUV. Và đây là một trong những chiếc xe mà được đánh giá là ngồi rộng rãi bậc nhất phân khúc. Bây giờ mọi người hãy giữ nguyên góc máy này ở vị trí này với một người cao gần 1m70, nặng 70 cân. Tôi ra phía sau tôi sẽ ngồi. Đây, mọi người có thể thấy này. Ở góc này là cửa sổ trời, tôi đã sẽ mở hết này. Để mọi người thấy này. Đó, rộng rãi không ạ? Và vị trí ghế ngồi trên chiếc xe này có thể nhá. Đây như thế này quá thoải mái. Gần 30 phân, hơn 30 phân. Và mọi người để ý này, cái sàn rất phẳng nhá. Nhiều chiếc xe khác có thể là vẫn là họ dẫn động cầu trước thôi, nhưng cái phần này nó không dành để gọi là trục các đăng, cho không gian của chúng có đăng. Tuy nhiên thì nó vẫn cứ gồ lên một chút. Nhưng ở chiếc xe này thì nó rất là phẳng mà ngồi rất rộng. Wow. Cửa sổ trời rộng rãi này. Cổng sạc, tuy nhiên ở phía sau thì chưa có Type-C. Cốp xe nhá. Bây giờ tôi sẽ mở cốp xe vì ngày hôm nay là vlog nên chúng tôi không quá